Ở cuối tập 36, ngay khi huyết mâu của Phạm Lao phóng tới trước mặt Tiêu Viêm, trong khoảnh khắc nguy hiểm rất may, Tử Nghiên đã xuất hiện và liền phá tan đi đòn công kích đó. Sau đó, Lâm Tu Nhai và Liễu Kình cũng liền theo sau và hỗ trợ cho nàng. Lúc này đây, cuộc chiến nổ ra, giữa không trung, ở phía Phạm Lao, một con mãng xà đỏ rực xuất hiện đã liền cùng ba người Tử Nghiên đối chiến. Có thể nói, tốc độ của trận đấu là cực kỳ nhanh, chỉ trong thoáng chốc họ đã va chạm với đối phương hàng chục lần. Và tới cuối cùng, sau một hồi chiến đấu giằng co, từ trên người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai, một đòn tuyệt sát đã liền đánh thẳng về phía Phạm Lao. Trong khoảnh khắc va chạm, tên kia cũng liền bị hai người chấn bay lùi lại. Tuy vậy, Phạm Lao thân là đấu hoàng, hắn ta cũng liền phản kích khiến Liễu Kình và Lâm Tu Nhai bị thương nặng. Và song song với cuộc chiến giữa ba người Tử Nghiên, ở phía xa, đám người Hắc Sắc Vực cùng với Già Nam Học Viện vẫn đang chiến đấu rất căng thẳng. Lúc này đây, lấy Hổ Kiên trưởng lão làm trung tâm, công kích như vũ bão liền xuất hiện lao thẳng về phía Hàn Phong, khiến tên kia phải liên tục né tránh. Tuy vậy, rất nhanh, Hàn Phong cũng đã đáp trả lại bằng công kích vô cùng mạnh mẽ, khiến Hổ Kiên trưởng lão phải dồn toàn lực phòng ngự. Thế nhưng, ở gần đó, cuộc chiến còn căng thẳng hơn, giữa không trung, lấy tốc độ kinh người, từng đòn công kích mạnh mẽ giữa Tô Thiên cùng với Kim Ngân Nhị lão cũng liên tục va chạm, làm không gian nơi đây xuất hiện những vết rách. Nếu như quan sát bằng mắt thường, thậm chí còn không kịp nhìn thấy gì hết. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng gay cấn. Tuy nhiên, hai bên vẫn đang chiến đấu theo cách cầm chừng, hiển nhiên là vẫn chưa tung ra hết sức lực. Còn ở phía xa, sau khi hai người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai trọng thương, Tử Nghiên vẫn còn rất mạnh mẽ. Giữa không trung, từng quyền của nàng cũng liên tục hướng về phía Phạm Lao đánh tới. Tuy vậy, do sự chênh lệch về thực lực, rất nhanh tên kia cũng né tránh được hết. Cuối cùng, sau khi để Tử Nghiên đánh chán tay, nhìn cô nhóc trước mặt, hắn ta gằn giọng quát lớn: "Một con nhóc đấu vương không xứng đáng đứng ở đây." Nói dứt lời, lấy hắn làm trung tâm, một đòn tuyệt sát đang ngay lập tức phóng thẳng về phía của nàng. Bởi vậy, đối diện với nó, Tử Nghiên đã không kịp phản ứng. Lúc này, nàng chỉ đành nhìn công kích lao tới người mình mà thôi. Thế nhưng, cũng đúng vào thời khắc ấy, ở phía xa, một tiếng sấm rền vang lên. Ngay sau đó, một thân ảnh quỷ dị như tia chớp đột nhiên phóng tới, phá tan đi công kích ngay sát người Tử Nghiên và cứu nguy cho nàng. Chậm rãi nhìn người chớp mắt thi triển tốc độ kinh người, cản đi công kích trước mặt mình, Tử Nghiên ngạc nhiên không nói thành lời. Ở gần đó, Liễu Kình cùng với Lâm Tu Nhai cũng thế. Lúc này đây, ngàn vạn lần họ cũng không tin được Tiêu Viêm lại mạnh như vậy. Còn Tiêu Viêm lúc này đứng giữa không trung, nhìn anh ấy vô cùng côn ngầu. Có thể nói, sự chú ý của tất cả mọi người đều đã đổ dồn vào anh ấy. Nhất là Hổ Kiên trưởng lão, nhìn thấy Tiêu Viêm thi triển thực lực ngang mình, ông liền khoái chí cười lớn nói: "Ha ha, tiểu tử này quả nhiên còn lưu thủ. Ta đã nói có thể đem Vân Lam Tông bước thành bộ dạng kia, làm sao có thể không có con bài chân chính cho lật." Sau đó, nhìn về phía đối diện, ông cười lớn nói: "Hàn Phong, người tốt nhất cầu nguyện viện trưởng sẽ không trở về quá sớm." Nói xong, ông cũng liền hướng công kích của mình một lần nữa phóng về phía Hàn Phong và cùng tên kia chiến đấu tiếp. Còn Tiêu Viêm lúc này phiêu phù giữa không trung, anh ấy nhìn về phía Tử Nghiên và nói: "Các ngươi trước tiên cứ lùi lại, nơi này cứ giao cho ta." Nghe vậy, Tử Nghiên dùng vẻ ngây thơ liền hỏi: "Tiêu Viêm, người ăn đan dược gì, sao có thể trở nên mạnh như vậy?" Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ mỉm cười nói: "Làm gì có đan dược mạnh như vậy, người mang Liễu Kình cùng với Lâm Tu Nhai xuống đi." Nghe thế vậy, mặc dù không muốn, thế nhưng Tử Nghiên vẫn đành phải đồng ý, sau đó mang Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai đi xuống phía dưới. Ở bên cạnh, Lâm Diễm nhìn ba người trọng thương đi xuống, đang ngay lập tức chạy lại đón đỡ, sau đó nhìn Tiêu Viêm, hắn ta nói: "Nội viện bài danh đệ nhất cường bảng phải là Tiêu Viêm mới đúng, không nghĩ tới hắn có thể che giấu sâu như vậy." Nương theo ánh mắt Lâm Diễm của mọi người nhìn lên, Tiêu Viêm cùng Phạm Lao lúc này đã xuất hiện trong trạng thái mặt đối mặt. Nhìn Tiêu Viêm, Phạm Lao liền gằn giọng nói: "Không nghĩ tới, ngươi còn có con bài bậc này còn chưa lật, khó trách con ta thất thủ trong tay ngươi. Thế nhưng, đừng nghĩ như vậy là đã có thể chiến thắng." Nói xong câu này, đấu khí trên người hắn liền cấp tốc vận chuyển, nương theo đó, khắp cơ thể hắn đã liền bao phủ với một màu đỏ rực. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng không lưu thủ nữa, trên người anh ấy, hỏa diễm nóng cháy cũng đồng thời bốc lên, bao quanh cơ thể mình. Sau đó, thân thể hai người đồng thời chuyển động, nương theo đó, hai đạo thân ảnh như tia chớp liền phóng về phía đối thủ. Lúc này đây, tốc độ của hai người là cực nhanh, chỉ trong phút chốc, họ đã liên tiếp lao về phía người đối phương và va chạm kịch liệt. Cuối cùng, sau một hồi đuổi nhau ở trên không trung, thân ảnh hai người chậm rãi rơi xuống mặt đất. Sau đó, trên người Tiêu Viêm, đấu khí bắt đầu tỏa ra hơi thở cuồng bạo, cầm huyền trọng xích vung lên, anh ấy liền đập thẳng xuống người đối thủ của mình. Ở phía bên kia, Phạm Lao cũng đồng dạng làm ra bộ dáng như vậy. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ kinh người đã liền bạo phát, khiến nơi đây rung động kịch liệt. Khi khói bụi dần qua đi, lúc này chỉ thấy hai người đã bị chấn bay lại phía sau, trên mặt cũng hiện lên một nét đau đớn.
Tuy nhiên, sau một đòn đó, công kích giữa hai người vẫn chưa có dừng lại. Hai cánh khẽ động, hai người lại một lần nữa xảy ra va chạm ở giữa không trung. Thế nhưng, sau khi tách ra, huyết diễm trên người Phạm Lao đã ngay lập tức phóng tới người Tiêu Viêm và thiêu đốt anh ấy. Chứng kiến công kích từ xa lao tới, hai cánh Tiêu Viêm khẽ động, sau đó thân thể cấp tốc xoay tròn. Nương theo đó, hỏa diễm cũng liền bao trùm lấy cơ thể của anh ấy, liền thiêu đốt toàn bộ huyết sắc đang phóng đến và phá tan đi toàn bộ công kích của tên kia. Khi dị hỏa bạo phát, ngay cả con hỏa mãng đang bị nhốt ở phía dưới tháp sau khi cảm ứng được cũng gầm lên, dường như nó cũng có ham muốn với dị hỏa. Và không chỉ có hỏa mãng, chứng kiến dị hỏa xuất hiện trên người Tiêu Viêm, toàn bộ chiến trường lúc này theo đó cũng đột nhiên dừng lại. Ở gần đó, tất cả mọi người nhìn thanh niên kia không khỏi ngạc nhiên vô cùng, nhất là Hàn Phong, hắn ta cũng không tin được vị thiếu niên kia trẻ tuổi như vậy trong tay lại có được dị hỏa. Tuy nhiên, sau một hồi suy nghĩ, gương mặt hắn ta đã liền biến đổi. Chứng kiến hai loại dị hỏa cùng nhau xuất hiện, cảm giác tham lam đã liền trào dâng trong hắn. Tuy nhiên, Tiêu Viêm cũng chẳng có thời gian mà để ý tới tên kia, bởi vì hiện tại, sau khi công kích bị phá vỡ, lúc này Phạm Lao đã trở nên cuồng bạo. Nhưng theo đó từ trên người hắn, một luồng huyết sắc trào dâng, bầu trời theo đó cũng bị bao phủ bởi một màu đỏ rực. Khi dị tượng xuất hiện, rất nhiều người chứng kiến cơn lốc xoáy màu huyết sắc kia cũng không khỏi kinh hãi. Còn Tiêu Viêm, trước một đòn toàn lực của Phạm Lao, anh ấy cũng không dám chủ quan. Lúc này, trên người anh ấy, hỏa diễm đã hoàn toàn bao phủ. Lấy lực lượng cực mạnh quán chú vào huyền trọng xích, Tiêu Viêm cũng giống như Phạm Lao đang bắt đầu ngưng tụ. Cuối cùng, từng tia sét đánh xuống, cầm huyết mâu trong tay, Phạm Lao liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm và công kích. Còn Tiêu Viêm cầm huyền trọng xích xoay tròn. Sau đó, một đòn giết phân phệ lãng xích chém ra để đánh thẳng về phía cây huyết mâu đỏ rực kia. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ cũng liền bạo phát, toàn bộ nơi đây theo đó cũng bị bao phủ bởi một màu sáng chói. Khi phong bạo qua đi, lúc này chỉ thấy Tiêu Viêm cùng Phạm Lao đã bị một đòn kia chấn bay lùi lại. Tuy vậy, với Tiêu Viêm, anh ấy vẫn không bị ảnh hưởng gì nhiều. Còn Phạm Lao, sau một đòn toàn lực đó, hắn ta lúc này đã rất suy yếu. Cũng bởi vậy, hắn ta liền muốn chạy trốn. Tuy nhiên, Tiêu Viêm sẽ không cho hắn cơ hội trốn thoát. Ngay khi tên kia di chuyển, anh ấy đã ngay lập tức đuổi theo. Trong không trung, lúc này, Tiêu Viêm đã hoàn toàn chiếm được lợi thế. Công kích của anh ấy liên tục đánh trúng người của tên kia, khiến hắn ta bị thương không nhẹ. Và sau một hồi truy đuổi, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng đuổi tới. Sau đó, một đòn bắc cực băng liền đánh mạnh vào ngực của Phạm Lao, khiến hắn ta bị chấn bay xuống dưới. Thế nhưng, công kích của anh ấy vẫn chưa dừng lại. Mắt thấy tên kia bị chấn bay xuống dưới, anh ấy đã ngay lập tức tung ra một đòn tuyệt sát kết liễu tên kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang, khói bụi tung bay mù mịt. Ở phía xa, chứng kiến chuyện vừa xảy ra, mọi người không khỏi kinh hãi, tất cả vẫn không thể tin được thiếu niên trẻ tuổi kia đánh bại được một gã đấu hoàng. Tuy vậy, khi khói bụi qua đi, thân thể Phạm Lao lại đột nhiên xuất hiện ở một nơi khác. Thì ra, tên kia khi nãy đã thi triển bí pháp để chạy trốn. Thế nhưng, để thi triển bí pháp vừa rồi, tên kia cũng phải tiêu tốn rất nhiều máu trong cơ thể của hắn. Cũng bởi vậy, hắn ta đã rất suy yếu. Cảm nhận được việc này, Tiêu Viêm đã ngay lập tức truy đuổi ráo riết hơn, khiến Phạm Lao hoảng hốt, kèm theo sự sợ hãi vô cùng. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, ở bên trong phong ấn tạm thời dưới đáy tháp, con hỏa mãng kia sau một thời gian hồi phục, nó liền dũng mãnh trở lại. Sau đó, cái đầu rắn chắc của nó cũng liên tục hút vào phong ấn, khiến nó liền xuất hiện những vết nứt. Ở gần đó, chứng kiến chuyện này, Tô Tiên trưởng lão cũng giật mình, ông cảm nhận được con hỏa mãng kia lại định phá đi phong ấn một lần nữa. Đến đây thì hết tập 37/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.